tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo 2 dây xẻ tà như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len canxi, và ở đây thì các bạn cần phải có 3 cuộn len canxi, và cái móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân áo, và để móc được phần thân áo trước hết đó là các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình, và cái lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 166 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ cho mình 166 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo để cho cái vòng tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần thân áo, và để móc lên dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và quay lại điểm bắt đầu rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào mũi móc xích thứ ba của chân mũi đầu tiên là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng chẵn các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 166 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 14. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần của áo cho mình, đó là phần của V. Thì để tạo được phần của áo trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ hai có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 41 chân mũi cho mỗi phần, và sẽ có một chân mũi chung đó là chân mũi thứ 42, và phần thứ ba có tổng số chân mũi là 83 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã chia ra làm 3 phần rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc cho mình phần thứ nhất, và bắt đầu từ dòng thứ 15 của phần thứ nhất nằm ở phần rì phía bên tay phải này, các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai này, kéo lên qua một lần, tiếp tục đến chân mũi thứ ba cũng như vậy. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 2 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ tư này và móc lên cho mình một mũi móc kép như bình thường. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại 4 chân móc thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 15 và còn lại 4 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 3 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 39, 40, 41 và 42, kéo len liên tục qua 4 lần cho mình. Sau khi đã có 5 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 5 đầu len này cho mình. Và như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 3 chân mũi rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 37 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 16, và ở phần rì nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 16 này các bạn lại tiếp tục giảm đi cho mình 3 chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai, thứ ba và thứ tư và kéo lên liên tục qua 3 lần cho mình.
Sau khi đã có 4 đầu len trên cục kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 3 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào các chân móc còn lại và móc lên cho mình các mũi móc kép như bình thường, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 16 và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 16 và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc này, đó là chân móc thứ 35, 36 và 37 và giảm đi cho mình 2 chân mũi. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 32 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 17 và bắt đầu từ dòng thứ 17 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ giảm mũi của dòng thứ 15 và 16. Thì đối với phần rì nằm ở phía bên tay phải thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, còn đối với phần rì nằm ở phía bên tay trái thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 3 chân mũi. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 22 và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 2 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 thì các bạn đã móc xong phần thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây áo cho mình. Và để móc dòng thứ nhất của phần dây áo, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm vào chân móc thứ hai này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần dây áo rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và cách móc dòng thứ hai sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 2 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 28 và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 28 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây áo này với lại phần thứ ba. Thì trước khi nối các bạn cần phải xác định được điểm mà các bạn nối phần dây áo nằm ở phần thứ ba, cụ thể là tính từ tay trái tính qua là nằm ở chân mũi thứ 19 và chân mũi thứ 20. Tương tự với phần dây áo thứ hai, các bạn cũng cần phải xác định được điểm mà các bạn nối phần dây áo với lại phần thứ ba. Các bạn sẽ tính từ tay phải tính qua thì cũng nằm ở vị trí chân mũi thứ 19 và chân mũi thứ 20. Và sau khi mà các bạn đã xác định được vị trí cần nối rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và nối phần dây áo cho mình. Bước đầu đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của phần dây áo, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 19 của phần thứ ba. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên của phần dây áo qua chân mũi thứ 19 này, móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 19 và đâm vào chân mũi thứ nhất của phần dây áo. Tiếp tục kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn lại đâm vào chân mũi thứ 20 và chân mũi thứ hai của phần dây áo và móc lên cho mình một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã nối xong phần dây áo với lại phần thứ ba rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ hai cho mình, và cách móc phần thứ hai sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần thứ nhất. Cụ thể là ở phía bên tay phải các bạn sẽ giảm đi cho mình 3 chân mũi, và ở phía bên tay trái thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi cho mỗi dòng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình phần dây áo thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ nối phần dây áo thứ hai với lại phần thứ ba, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ hai và phần dây áo thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ hai và phần dây áo thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong phần thân áo. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần tà áo cho mình. Thì để móc được phần tà áo, trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, và sau đó thì các bạn cần phải xác định được vị trí mà các bạn móc phần tà áo, cụ thể là nằm ở chân mũi thứ 41 là nằm ở đây. Thì để móc được phần tà áo, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình.
Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 41 là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên này qua chân mũi thứ 41 cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần tà áo. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 1 Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc cho mình một mũi kép đôi. Sau đó thì các bạn lại móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 và 3. Tiếp theo đó là các bạn lại bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 55 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình 3 chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 và 3. Tiếp tục bỏ qua cho mình 3 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi móc xích thứ 5, tính từ dưới tính lên là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo len qua và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Thì cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 8 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình 3 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Tiếp tục bỏ qua cho mình 3 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi kép đôi tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ ba. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 38. Và tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 55 ô vuông. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 38 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 38 rồi thì các bạn đã móc xong phần tà áo. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã khâu xong những đoạn len bị thừa nha. Sau khi mà các bạn đã dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo 2 dây xẻ tà như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới. Mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like. Và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.